phải chăng lời thề lần hợp tác thứ hai giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải sắp được thực hiện? Phản ứng hóa học giữa hai người giúp họ vượt qua những mâu thuẫn nơi công sở. Từ những cặp đôi ngọt ngào đến đối thủ nơi công sở, ánh mắt của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lóe lên vẻ ăn ý ngầm liệu cặp đôi kỳ cựu này có thể phá vỡ lời nguyền hợp tác lần thứ hai. Những bức ảnh bị rò rỉ cho thấy họ mặc trang phục riêng biệt, nhưng sự ăn ý vốn có của họ vẫn tỏa sáng, một sự đồng điệu chuyên nghiệp được mài giũa trong You Are More Beautiful Than Starlight. Những cảnh khóc nức nở kiểu mã QA kết hợp với 3 giai đoạn phản ứng đầy quyền lực của một CEO. Trong những bức ảnh của Reuters, Đàm Tùng Vận diện một bộ trang phục công sở lịch lãm, trong khi Hứa Khải có lẽ mặc một chiếc áo khoác ngoài giản dị. Đứng cạnh nhau, trang phục của họ dường như đã nói lên tất cả, nhưng khi ánh mắt họ chạm nhau, một tia lửa quen thuộc bùng lên trong không khí. Đây không phải là lỗi của stylist, mà chính là tín hiệu đầu tiên mà Take Me Boss Away đưa ra. Lần này, họ sẽ vào vai một ông chủ và cấp dưới bất hòa. Đưa sếp của tôi đi chỗ khác. Bạn đã bao giờ hét lên câu này trong lòng không biết bao nhiêu lần chưa? Nhưng lần này, ông chủ đứng đối diện với Đàm Tùng Vận, Hứa Khải không ai khác ngoài người bạn diễn cũ quen thuộc nhất của cô. Từ ông trùm đầu tư ngọt ngào và nữ doanh nhân tài ba trong Em Đẹp Hơn Sao Trời, đến mối quan hệ cấp dưới tiềm ẩn căng thẳng trong Đưa sếp của tôi đi chỗ khác. Sự thay đổi trong mối quan hệ này ẩn chứa một lời nguyền người bạn diễn thứ hai, kinh điển trong giới giải trí. Nhiều cặp đôi trên màn ảnh tỏa sáng với sự ăn ý tuyệt vời trong lần đầu hợp tác, nhưng lại cảm thấy gượng gạo trong lần tái hợp thứ hai. Khán giả có trí nhớ rất tốt. Một sự hợp tác thành công giống như gieo một hạt giống vào trái tim họ, hy vọng gió sẽ thổi nó trở lại, nhưng khi hạt giống nảy mầm, liệu nó tươi tốt hơn hay héo úa? Điều này không chỉ kiểm tra sự tương thích về ngoại hình của các diễn viên, mà còn cả sự ăn ý vô hình nhưng bùng nổ trên màn ảnh. Hiểu ngầm không phải là việc giống nhau, mà là về sự cộng hưởng. Sự ăn ý thực sự giữa các diễn viên vượt xa khái niệm, sự ăn ý giữa các cặp đôi, đơn thuần, đó là sự cộng hưởng của những khả năng chuyên nghiệp sâu sắc. Không giống như việc mặc quần áo giống nhau, điều đó không dễ nhận thấy ngay lập tức, nhưng nó thấm đẫm vào từng chi tiết trong màn trình diễn của họ. Đầu tiên, phải kể đến sự đồng bộ về nhịp điệu diễn xuất. Hãy tưởng tượng khoảnh khắc tinh tế nhất trong một cảnh giữa hai diễn viên, một người vừa dứt lời thoại, và phản ứng của người kia chỉ nhanh hơn hoặc chậm hơn một phần nhỏ của giây. Sự phối hợp chính xác đến từng mili giây này, như trong bộ phim Em Đẹp Hơn Sao Trời, giữa Han Tinh, Hứa Khải và Di Sinh, Đàm Tùng Vận đã được cư dân mạng ca ngợi là ví dụ điển hình về tình yêu trưởng thành. Mối quan hệ công sở khéo léo pha trộn sự căng thẳng lãng mạn với phương pháp giao tiếp 3 giai đoạn của Han Tinh và khả năng thuyết phục dựa trên dữ liệu của Di Sinh khiến những tương tác cảm xúc của họ trở nên vô cùng chân thực. Biểu cảm tinh tế trên khuôn mặt của Hứa Khải đã thổi hồn vào vị CEO lạnh lùng, trong khi tính cách kiên cường và lạc quan của Đàm Tùng Vận mang đến một màn trình diễn đầy cảm xúc, khiến người xem đau lòng. Sự tương tác qua lại này không dựa trên những khoảng lặng được viết sẵn trong kịch bản, mà dựa trên sự thấu hiểu chung của hai diễn viên về nhịp điệu tâm lý của nhân vật. Thứ hai, đó là vòng khép kín của việc cho và nhận cảm xúc. Khi một bên bộc lộ cảm xúc, bên kia phản hồi một cách chính xác và tinh tế như thế nào. Điều này kiểm tra độ nhạy bén của anten tiếp nhận của diễn viên. Cảnh khóc nức nở kiểu mã QA của Đàm Tùng Vận trong Em Đẹp Hơn Sao không chỉ gây xúc động bởi vì nước mắt của cô ấy rất chân thực, mà còn bởi phản ứng phức tạp của Han Tinh do Hứa Khải thủ vai. Trong cảnh khóc này, sự pha trộn giữa đau khổ và kiềm chế, mong muốn an ủi nhưng cũng cần giữ khoảng cách. Một bên bộc lộ cảm xúc và bên kia tiếp nhận một cách chính xác và đưa ra phản hồi tinh tế, tạo thành một chu kỳ tương tác hiệu quả trong diễn xuất. Có lẽ điều quý giá nhất chính là những phản ứng tự nhiên và nền tảng của sự tin tưởng. Trong những thước phim hậu trường, Hứa Khải vô thức che chắn cho Đàm Tùng Vận khỏi ánh đèn chói chang, và Đàm Tùng Vận lại có những phản ứng ngẫu hứng sau khi Hứa Khải nói xong lời thoại, khiến mọi người bật cười. Trong dự án đặc biệt ngày 16 tháng 7 năm 2025, cả hai thể hiện sự ăn ý hoàn hảo, với Hứa Khải tự nhiên tạo thành vòng bao quanh và khuỷu tay khẽ chạm vào eo Đàm Tùng Vận, khiến ekip sản xuất phải nhận xét rằng trông giống như một buổi diễn tập. Những hành động vô thức và phản ứng ngẫu hứng này được củng cố bởi mức độ tin tưởng chuyên nghiệp cao. Tôi biết bạn có thể xử lý được, nên tôi dám trao. Tôi biết bạn sẽ không để tôi ngã, nên tôi dám đỡ. Từ tiến lên phía trước vì su đến trò chơi nơi công sở, sự ăn ý tuyệt vời không tự nhiên mà có. Nó cần thời gian và sự hợp tác để vun đắp. Câu chuyện về sự phát triển mối quan hệ giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là một ví dụ điển hình về một mối quan hệ phát triển. Giai đoạn 1, xây dựng lòng tin thông qua câu nói bạn đẹp hơn cả ánh sao. Bộ phim này tập trung vào lĩnh vực chăm sóc sức khỏe trực tuyến dựa trên trí tuệ nhân tạo của Trung Quốc, kể về câu chuyện của Di Sinh, một phụ nữ trẻ đến từ nơi khác không hài lòng với cuộc sống công việc ngột ngạt và cạnh tranh ở Bắc Kinh, đã bỏ việc để bắt đầu kinh doanh riêng và nhận được sự hỗ trợ từ nhà đầu tư Han Tinh.
Những thước phim hậu trường cho thấy sự tương tác tự nhiên giữa hai diễn viên trong quá trình tập luyện và những khoảnh khắc thoải mái của họ trong giờ nghỉ giải lao, tạo nền tảng cho sự tin tưởng giữa hai người. Khác với những hình tượng CEO độc đoán trước đây, vai diễn Han Tinh của Hứa Khải mang đến một sự thay đổi mới mẻ. Anh ấy bớt xa cách hơn, dễ mến hơn, thậm chí còn hài hước, và những tương tác của anh với nữ chính đặc biệt cuốn hút và thú vị. Đàm Tùng Vận vào vai Di Sinh, một doanh nhân điển hình thuộc kiểu nắng ấm, kiên cường, lạc quan và không bao giờ bỏ cuộc. Sự khác biệt về chiều cao, vóc dáng và tính cách giữa hai người tạo nên một sự ăn ý hoàn hảo, với những cảnh giao ánh mắt được cư dân mạng gọi là màn hành quyết công khai trái tim các cô gái. Khía cạnh quý giá nhất của quá trình hợp tác này, từ chỗ chưa quen thuộc đến chỗ quen thuộc, là việc thiết lập niềm tin trong diễn xuất. Tôi biết thói quen diễn xuất của bạn, và bạn biết sở thích về nhịp điệu của tôi. Sự hiểu biết này không đạt được thông qua giao tiếp bằng lời nói, mà là thông qua trí nhớ cơ bắp được hình thành tự nhiên trong quá trình tập luyện lặp đi lặp lại. Giai đoạn 2, sự chuyển đổi mối quan hệ và thử thách sự thấu hiểu trong Hãy đưa sếp của tôi đi. Bộ phim mới thay đổi mối quan hệ giữa các nhân vật từ người yêu thành cấp trên và cấp dưới tại nơi làm việc. Sự thay đổi cơ bản này không làm suy yếu sự hiểu biết ngầm giữa họ, mà ngược lại trở thành cơ hội để khơi dậy những cảm xúc mới mẻ. Sự khác biệt rõ rệt về phong cách ăn mặc của hai nhân vật trong những bức ảnh bị rò rỉ chính là tín hiệu đầu tiên mà ekip sản xuất đưa ra. Lần này, câu chuyện đã chuyển từ những đám mây xuống một tòa nhà văn phòng, và mối quan hệ đã thay đổi từ một cặp đôi trong mơ thành một mối quan hệ cấp trên cấp dưới có khả năng không thể hàn gắn. Trang phục là lớp giáp của các nhân vật, và việc họ mặc những lớp giáp khác nhau có nghĩa là họ sắp sửa chiến đấu một trận chiến hoàn toàn mới. Sự thay đổi này thực chất là một điều tốt cho các diễn viên. Họ không còn cần phải gượng ép thể hiện một kiểu tình cảm sâu sắc khác, thay vào đó, họ có thể tận dụng sự tin tưởng đã được xây dựng để thể hiện những mối quan hệ tự nhiên và năng động hơn. Những cuộc tranh cãi, đấu tranh quyền lực và những cảnh miêu tả sự chuyển biến từ xung đột sang thấu hiểu, tất cả những điều này thực sự có thể làm tăng thêm sự căng thẳng trong diễn xuất của họ. Giá trị thực sự của lần hợp tác thứ hai nằm ở cách các diễn viên sử dụng sự tin tưởng đã được thiết lập để thể hiện những mối quan hệ phức tạp và căng thẳng hơn, như đối đầu, giả vờ và những cảm xúc tinh tế, thể hiện sự linh hoạt và khả năng thích ứng trong sự ăn ý giữa họ. Đây là chiến thắng dành cho kỹ năng diễn xuất, hay là số phận của cặp đôi trên màn ảnh? Trước hiện tượng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải phá vỡ lời nguyền hợp tác lần thứ hai, người ta không khỏi tự hỏi, đây là chiến thắng của kỹ năng diễn xuất hay là định mệnh của cặp đôi này? Lý thuyết thành công về diễn xuất cho rằng sự ăn ý giữa hai diễn viên bắt nguồn từ kỹ năng diễn xuất vững chắc, thái độ chuyên nghiệp và sự thấu hiểu sâu sắc nhân vật của họ. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận, đặc biệt là sự gần gũi dễ mến và những cảnh khóc đầy cảm xúc, đã được chứng minh trong các bộ phim như Go Ahead và Comedy Director. Cô ấy không chỉ diễn một cô gái, cô ấy sao chính là sao cô gái đó. Hứa Khải, từ chập phu hen tận tụy trong Story of Yancy Palace đến chàng luật sư mọt sách trong She and Her Perfect Husband, đều xuất sắc trong việc sử dụng những biểu cảm vi mô và ngôn ngữ cơ thể tinh tế để tỉ mỉ hé lộ nhiều tầng lớp tính cách của nhân vật. Khi hai diễn viên đã quen biết nhau và có thể đảm nhiệm tốt vai diễn gặp lại nhau, sự tin tưởng và hỗ trợ lẫn nhau trong diễn xuất sẽ tạo nên sự trôi chảy và thoải mái trong các cảnh quay chung. Đây không phải là sự lặp lại, mà là sự nâng cấp. Loại ăn ý này là kết quả của quá trình đào tạo chuyên nghiệp và sự hợp tác tận tâm. Nó không dựa vào may mắn, mà dựa vào kỹ năng. Lý thuyết, định mệnh cặp đôi, nhấn mạnh vai trò của sự kỳ vọng từ khán giả, sự tương thích về ngoại hình và một phản ứng hóa học khó giải thích trong sự thành công của các màn hợp tác thứ hai. Các màn hợp tác thứ hai trước đây của Hứa Khải khá thất thường, trong khi Đàm Tùng Vận được coi là đỉnh cao về ngoại hình của các cặp đôi, tạo ra những khoảnh khắc ngọt ngào trong mọi bộ phim từ Under the Power đến The Road Home. Màn hợp tác này được mong chờ rất nhiều, với những bức ảnh bị rò rỉ cho thấy họ nắm tay và vỗ nhẹ đầu nhau, tạo nên một sự ngọt ngào khó cưỡng. Người hâm mộ đang kêu gọi phép màu của Đàm Tùng Vận sẽ phá bỏ lời nguyền của các màn hợp tác thứ hai của Hứa Khải. Mặc dù chênh lệch tuổi tác, vẻ trẻ trung của Hứa Khải và sự năng động của Đàm Tùng Vận tạo nên một sự kết hợp tuyệt vời. Những bức ảnh bị rò rỉ cho thấy cả hai tương tác với nhau với sự tự nhiên như một vợ chồng già, khiến cư dân mạng bình luận rằng đó giống như một chuyện tình học đường ngoài đời thực. Sự thu hút tự nhiên với khán giả và sự tương thích về ngoại hình chắc chắn đã góp phần rất lớn vào sự hợp tác của họ, nhưng có lẽ lời giải thích hợp lý nhất là sự hợp tác thành công lần thứ hai giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chủ yếu là nhờ khả năng diễn xuất xuất sắc của họ, còn sự ăn ý trên màn ảnh chỉ là phần thưởng thêm. Sự ăn ý chuyên nghiệp đã giải quyết được vấn đề diễn xuất tốt, trong khi sự ăn ý độc đáo của họ đảm bảo khán giả thích thú khi xem. Cả hai yếu tố đều không thể thiếu. Tính bền vững của sự hiểu biết ngầm và những tác động đến ngành công nghiệp dựa trên trường hợp của Tan Su. Sự tương tác bền vững giữa các diễn viên đòi hỏi một số yếu tố cốt lõi, thái độ không ngừng hoàn thiện, mô hình hợp tác dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau và lòng can đảm để thách thức các mối quan hệ khác nhau. Đàm Tùng Vận,
ngay cả khi đã ngoài 35 tuổi, vẫn vào vai một nữ sinh trung học mà không hề có cảm giác không phù hợp. Đôi mắt tròn xoe của cô ấy tràn đầy năng lượng tuổi trẻ. Tuy nhiên, cô ấy cũng có thể dễ dàng hóa thân vào những nhân vật hoàn toàn khác biệt, từ một người phụ nữ quyền lực trong sự nghiệp đến một tiểu thư thiếp trong phim cổ trang, một nữ doanh nhân và một người phụ nữ nỗ lực trong một thời đại đã qua. Khả năng diễn xuất của cô ấy thật đáng kinh ngạc, sự can đảm không ngừng mở rộng phạm vi diễn xuất này giúp cô ấy không bị bó buộc vào một kiểu vai diễn duy nhất. Tương tự, Hứa Khải cũng trau dồi kỹ năng của mình qua nhiều vai diễn đa dạng, từ phim cổ trang đến phim hiện đại, từ những vai diễn giàu cảm xúc đến những vai diễn hài hước. Thái độ luôn luôn vượt qua giới hạn của bản thân này có nghĩa là sự hiểu biết ngầm giữa họ không bị cố định trong một khuôn mẫu quan hệ cụ thể, mà thay vào đó là sự linh hoạt và dễ thích ứng. Trong You're More Beautiful Than Starlight, họ là đối tác kinh doanh và người yêu. Trong Take Me Boss Away, họ là cấp trên và cấp dưới, mối quan hệ thay đổi, nhưng cốt lõi của sự hiểu biết ngầm giữa họ vẫn giữ nguyên, chỉ có hình thức thể hiện là thay đổi. So với những màn hợp tác phần 2, thành công hay thất bại khác, chẳng hạn như sự kết hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Cầu Tân trong Điệp viên công chúa và Huyền thoại Hao Lan, hay bộ phim mới Yên Tam Hà của Lưu Diệc Phi và Trần Tiêu cố gắng phá vỡ lời nguyền. Hợp tác phần 2 luôn thất bại, rõ ràng là sự hợp tác phần 2 không đảm bảo thành công cho một bộ phim, hiệu quả của nó cuối cùng phụ thuộc vào chất lượng của chính tác phẩm. Đối với ngành công nghiệp điện ảnh, cần chú trọng hơn đến sự tương thích về chuyên môn và sự ăn ý sáng tạo giữa các diễn viên, thay vì chỉ đơn thuần ghép đôi họ. Hợp tác lần thứ 2 là một thuật ngữ lóng phổ biến trên Internet, dùng để chỉ các diễn viên sau khi đóng vai chính nam và nữ trong một bộ phim truyền hình ban đầu, lại hợp tác lần nữa với vai chính trong một bộ phim mới. Bắt nguồn từ ngành công nghiệp điện ảnh và giải trí, thuật ngữ này ngày càng trở nên phổ biến trong các bộ phim truyền hình những năm gần đây, đặc biệt là từ năm 2024. Đối với các công ty sản xuất, hợp tác lần thứ 2 cho phép họ tận dụng sự nổi tiếng sẵn có của cặp đôi màn ảnh ban đầu và sử dụng hiệu ứng kinh tế cặp đôi, tạo ra lượng truy cập và thảo luận trong giai đoạn đầu phát hành phim, đồng thời giảm chi phí quảng bá. Nhưng sự nổi tiếng chỉ là bước khởi đầu, danh tiếng mới là mục tiêu cuối cùng. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã chứng minh bằng hành động của mình rằng chìa khóa để phá vỡ lời nguyền hợp tác lần thứ 2 nằm ở việc chuyển hóa sự ăn ý hời hợt giữa họ thành sự ăn ý diễn xuất thực sự, và thành công trong việc tạo nên sự thay đổi và tiến bộ trong mối quan hệ của họ. Ngoài ống kính, hàng ngàn khán giả đã sẵn sàng theo dõi, chờ đợi màn hợp tác thứ 2 được mong chờ từ lâu. Thị trường luôn khắc nghiệt nhưng cũng luôn công bằng, cuối cùng nó sẽ đưa ra đánh giá trực tiếp nhất thông qua xếp hạng, lượng người xem và truyền miệng. Trước khi kết quả đánh giá được công bố, tất cả sự mong đợi, phân tích và lời chúc tốt đẹp đều hướng đến cùng một câu hỏi: liệu họ có thể một lần nữa chứng minh rằng sự ăn ý thực sự có thể vượt qua những thay đổi trong mối quan hệ và thử thách của thời gian? Theo bạn, những cặp đôi nổi tiếng nào khác đã tái hợp lần thứ 2 và thực sự phá vỡ hình tượng? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận.